bi kịch, luân hồi. Nếu năm 20 tuổi có người nói với tôi, trước khi lấy chồng thì phải xem gia đình anh ta, hoặc cô ta xem hình thức hôn nhân của cha mẹ người ấy, rồi hắn quyết định xem có nên kết hôn với người ấy hay không, tôi sẽ thấy cực kỳ phản cảm. Rốt cuộc là kết hôn với anh ấy hay kết hôn với cha mẹ anh ấy? Nếu gia đình anh ấy không hạnh phúc thì phải chia tay với anh ấy sao? Nếu cha mẹ tôi không hạnh phúc vậy anh ấy sẽ chia tay với tôi sao? Cực kỳ phản cảm. Thậm chí tấm lòng nhân hậu sẽ nổi lên, cảm thấy một người đàn ông như vậy thật đáng thương, trước đây chưa từng cảm nhận được tình thân ấm áp, phải đối xử với anh ấy tốt hơn, cho anh ấy hạnh phúc. Nhưng tới năm 25 tuổi, nếu có người nói với tôi như vậy, tôi sẽ tán thành một nửa, đồng thời lập tức ra đối sách. Dù sao người tôi lấy cũng là anh ấy, nếu cảm thấy gia đình cha mẹ anh ấy làm ảnh hưởng nhiều đến tình cảm vợ chồng tôi, nếu tôi cảm thấy không thích tiếp xúc với gia đình cha mẹ anh ấy thì tôi sẽ thuyết phục anh ấy mua nhà xa họ một chút, sau đó hai người sống cuộc sống của riêng mình, gia đình anh ấy sẽ không ảnh hưởng nhiều tới vợ chồng tôi. Và chúng tôi sẽ không đổ lỗi, đổ vỡ là vì bên gia đình đối phương. Lần sau trước khi kết hôn, nhất định tớ phải xem xét kỹ gia đình đối phương. Nếu trong nhà anh ta, người cha có cũng như không, vậy chắc chắn tớ sẽ không lấy anh ta nữa. Đây là kinh nghiệm xương máu mà cô bạn của tôi rút ra sau khi cô ấy ly hôn. 3 năm trước khi kết hôn có người bạn nhắc khéo cô bạn tôi rằng mẹ chồng cô ấy cực kỳ thương con trai, bấy giờ cô ấy thấy người đó thật tức cười, mẹ nào mà chẳng thương con. Cho tới khi kết hôn, cô ấy mới biết mẹ chồng có ảnh hưởng lớn thế nào tới hôn nhân của mình. Tuy mẹ chồng không hề muốn phá hoại hôn nhân của họ, nhưng lại có rất nhiều hành vi dẫn đến điều đó. Hầu như ngày nào mẹ chồng cũng tranh con trai với cô ta. Chồng Linh mua cho cô ấy một bộ quần áo, chiếc túi xách, mẹ chồng sẽ giận dỗi không vui, cho tới khi con trai mua cho bà ấy một bộ đắt hơn thì mới bỏ qua. Hoặc nếu chồng cô ấy mà mua xe hay những trang sức đắt tiền thì bà ấy cũng sẽ giận dữ với con dâu là phung phí tiền của chồng, mà không nghĩ hai đứa nó làm có tiền thì nó muốn xài sao kệ nó. Bà nghĩ cũng tức, tôi nuôi nó lớn vậy mà nó không mua cho mẹ nó những thứ đắt tiền ấy mà nó chỉ biết tới vợ nó thôi à. Thế là cuộc chiến tranh ngầm giữa hai phụ nữ xảy ra. Khi hai người muốn đi nghỉ mát, mẹ chồng liền thản nhiên nói, dù sao mẹ ở nhà cũng không có việc gì làm, chi bằng đi chơi với hai đứa. Linh không vui, chồng cô ấy khó xử nói, bà ấy là mẹ anh, sao anh có thể từ chối bà ấy được? Bà ấy sẽ rất thương tâm. Trong cuộc đấu này, Linh mong chồng có thể đứng về phía mình, mà mẹ chồng cũng muốn có quyền kiểm soát tuyệt đối với con trai. Hai người phụ nữ bắt đầu một cuộc chiến tranh không khói súng. Chiến tranh bùng nổ, nhưng chiến lợi phẩm lại trốn biệt từ lâu. Anh ta cảm thấy gia đình này quá ngột ngạt, nên bắt đầu mượn cớ đi công tác, hoặc tiếp khách để khỏi phải về nhà, cho tới một ngày bên cạnh anh ta có những người phụ nữ khác. Khi Linh ly hôn thì không có con, tôi thấy đây là chuyện may mắn nhất với cô ấy, nếu không bi kịch này sẽ tiếp tục luân hồi. Tôi luôn cho rằng hôn nhân thời nay thực dụng hơn ngày trước rất nhiều, từ ngày xưa, này là chỉ mấy chục năm trước đây, xa hơn nữa thì không có giá trị tham khảo. Khi đó mọi người đều không giàu có, chỉ cần hai người vừa ý nhau, thì dù điều kiện gia đình đối phương có thế nào, họ đều sẽ toàn tâm toàn ý mà kết hôn, hôn nhân như vậy thường bền chặt suốt đời. Đương nhiên, điều này có liên quan tới sự biến chuyển của thời đại, bởi ngày đó rất ít người muốn ly hôn. Nhưng hiện giờ hôn nhân cần dựa trên rất nhiều yếu tố. Tôi từng đi cùng Linh bạn mình tới 2 buổi xem mắt cho cô ta, cảm giác của tôi về cuộc gặp mặt ấy là một buổi trao đổi điều kiện, trước tiên phải nhìn vào công việc, bằng cấp, thu nhập, gia cảnh của đối phương để cân nhắc. Bởi vậy nên bây giờ có rất nhiều dịch vụ xem mắt ra đời, và tôi cũng rất tán thành với cách cha mẹ hồi xưa tìm, môn đăng hộ đối cho con mình. Ý nghĩa đằng sau nó quả thật rất thâm sâu. Tôi sẽ viết về đề tài đó ở câu chuyện khác. Dịch vụ sẽ tìm giúp đối phương trao đổi điều kiện, 2 tuổi có hợp nhau không và phải nhìn vào công việc, bằng cấp, thu nhập, gia cảnh của đối phương có tương xứng với nhau không. Nếu thấy những điểm này đều ổn thì mới tìm hiểu xem con người này tính cách thế nào, còn yêu cầu về tình cảm thường không quá cao, có lẽ là chỉ cần người nọ trông đáng tin một chút, tạo cảm giác an toàn. Sau đó dưới sự thúc giục của cha mẹ gia đình đôi bên, chẳng bao lâu sau hai người sẽ kết hôn. Điều ảnh hưởng lớn nhất tới hôn nhân của bọn họ không phải điều kiện gia đình, mà là hoàn cảnh gia đình. Tôi từng quan sát rất kỹ kiểu hôn nhân này, phát hiện phương thức ấy khá thích hợp với phụ nữ, nhưng lại không phù hợp với phần lớn đàn ông. Bởi vì phụ nữ thích nghi với vai trò mới nhanh hơn đàn ông, hơn nữa phụ nữ cũng dễ dàng chấp nhận hiện tại. Nhưng đàn ông thì không giống vậy, có thể họ đã kết hôn gần 1 năm, nhưng vẫn chưa thích nghi với vai trò của mình. Thế nên phụ nữ thường không cảm thấy an toàn, họ không cảm nhận được sự nhiệt tình của người đàn ông. Họ sẽ cực kỳ khao khát cảm giác an toàn từ đàn ông chứ không phải một người đàn ông mà như một đứa trẻ chưa lớn tiếng Mỹ gọi là mama boy. Thường thì con đường để phụ nữ tìm được cảm giác an toàn là khống chế, trói buộc. Nhưng đàn ông đâu chấp nhận để một người phụ nữ khống chế. Huống hồ còn là người vợ chưa có bao nhiêu tình cảm, điều này khiến anh ta cảm thấy ngột ngạt. Những người đàn ông này hầu như đều từng chịu sự khống chế của mẹ hồi nhỏ, khi còn bé không có năng lực chống cự, nhưng giờ thì khác, anh ta có năng lực phản kháng. Anh ta muốn thoát khỏi sự khống chế này,
bởi vậy anh ta sẽ kiếm đủ lý do để trốn tránh vợ mình nếu người vợ tỏ thái độ khống chế giống như má anh ta. Thế nên phụ nữ sẽ càng thiếu cảm giác an toàn, một khi thiếu cảm giác an toàn, cô ấy càng muốn nắm bắt được thứ gì đó, đây quả thực là một vòng luân hồi tai quái. Nghĩ rằng có con sẽ khống chế được chồng mình và khi có con, cô ấy chợt nhận ra bản thân không thể khống chế chồng, nhưng con hoàn toàn ỷ lại vào cô ấy bỗng tìm được mục tiêu sống mới. Nếu đứa bé này là con trai, vậy nó sẽ vừa phải sắm vai con, vừa phải thay thế vị trí của cha, để bù đắp cho sự trống vắng về mặt tình cảm của người mẹ. Sự xuất hiện của bé trai này đã rời đi phần lớn sự chú ý của phụ nữ, dục vọng khống chế chồng của họ sẽ giảm xuống rất nhiều. Đàn ông nhận ra sự xuất hiện của con khiến bản thân giành được tự do, anh ta sẽ nóng lòng hưởng thụ sự tự do hiếm hoi này, mà không hề bận tâm tới sự thật đáng sợ khuất sau tất cả. Thế nên phụ nữ sẽ ở bên con trai như hình với bóng, tới khi con trai tới tuổi lấy vợ. Lý trí nói với phụ nữ rằng, con trai nên có tình yêu và gia đình thuộc về riêng nó, cô ấy vẫn sẽ tích cực lo liệu cho hôn sự của con trai, nhưng về mặt tình cảm, cô ấy không thể chấp nhận việc con trai rời xa mình để bước vào vòng tay của một phụ nữ khác. Bởi vậy mới có chuyện mẹ chồng suốt ngày soi mói bắt bẻ con dâu, rồi tranh giành con trai với con dâu. Vậy đứa con trai này phải làm sao bây giờ? Về tình cảm anh ta biết mình đã kết hôn, nên có cuộc sống của riêng mình, nhưng anh ta đã gắn bó với mẹ từ nhỏ, anh ta không thể thoát khỏi sự ảnh hưởng của mẹ, cũng không muốn thấy mẹ thương tâm, bởi vì bà ấy gần như chưa từng giữ được cha, nếu anh ta lại phản bội bà ấy thì bà ấy cũng quá đáng thương. Dựa theo tâm lý này, anh ta sẽ yêu cầu vợ phải nhường nhịn mẹ mình một cách vô tội vạ, mà vợ anh ta không thể từ chối, vì có sự trói buộc của từ hiếu đạo từ xưa tới nay. Song người vợ lại cảm thấy bản thân mới là một gia đình với chồng, thế nên hai người phụ nữ sẽ bắt đầu cuộc chiến đoạt vị thế. Và rồi người con trai này cũng sẽ tìm cách trốn tránh giống như cha anh ta vậy, vì không muốn nhức đầu giữa hai người phụ nữ. Và rồi đến khi cô ấy nhận ra anh ta chẳng tốt lành gì với mình và gia đình bên chồng cũng chẳng tốt lành gì. Nếu không thể ly hôn vì sợ con cái sẽ bị bất hạnh thì cô ta sẽ sống kiểu nếu anh và gia đình anh tốt với tôi sẽ tốt lại, còn nếu tệ với tôi cũng chẳng cần phải tốt. Trong rất nhiều gia đình, cha chồng gần như không tồn tại trong nhà, thế rồi hình thức sống không lành mạnh này sẽ được đời đời luân hồi. Không phải nói người đàn ông có hình thức gia đình không lành mạnh thì không nên kết hôn, chẳng qua lấy người đàn ông như vậy thì nguy hiểm hơn lấy những người khác quá nhiều, khả năng không hạnh phúc cũng cực kỳ lớn. Bạn Trang của tôi kể, lúc tôi và ông xã yêu nhau, tôi cũng chưa hiểu rõ điều này. Thời điểm đó, tôi yêu anh ấy hoàn toàn là vì anh ấy rất chín chắn, có kiến thức uyên bác, lại đối xử với tôi vô cùng tốt. Tôi rất ít khi hỏi tới gia đình của anh ấy cũng ít khi nhắc tới gia đình mình. Cho tới khi quan hệ hai người đã xác định, trước khi tới gặp cha mẹ anh ấy mới cho tôi biết. Thậm chí khi đó anh ấy còn nói với vẻ khá bối rối, rằng cha mẹ anh ấy không giống cha mẹ người khác, họ không chấp nhận làm trâu làm ngựa cho con cái. Sau khi kết hôn, việc chúng tôi muốn bọn họ tới phụ chăm sóc là điều không thể. Với cha mẹ anh ấy, thậm chí ông bà anh ấy, người họ yêu thương nhất không phải con cái, mà là bạn đời. Ngày anh ấy còn bé, bà nội anh ấy luôn dành thứ tốt đẹp nhất cho ông nội anh ấy trước tiên, sau đó mới tới con cháu. Người mà mẹ anh ấy quan tâm nhất chính là cha anh ấy, chứ không phải anh ấy. Lúc đó tôi còn bật cười nhéo mặt anh ấy, bé con đáng thương, sau này đã có em thương anh. Anh ấy còn nói với tôi, anh ấy rất ít khi nhắc tới gia đình là bởi gia đình anh ấy chưa từng can thiệp hay giúp đỡ con cái quá nhiều. Anh ấy sợ tôi bận tâm tới điểm này. Tới khi kết hôn, tôi mới biết kiểu truyền thống gia đình này có lợi với tôi nhiều thế nào. Bạn Trang của tôi kể tiếp. Đầu tiên, mẹ chồng chưa bao giờ can thiệp vào cuộc sống của tôi, dù tôi có phá hỏng nhà thì bà ấy cũng không bận tâm, tôi và chồng có thế nào chăng nữa, bà ấy cũng sẽ không hỏi tới, cùng lắm là dặn dò chúng tôi phải chú ý giữ gìn sức khỏe và cố gắng giữ gìn hạnh phúc. Thêm nữa, mẹ chồng tôi tỏ thái độ rất rõ ràng, sau khi kết hôn, hai đứa chính là người quan trọng nhất của nhau, những người khác mãi mãi là thứ yếu. Bởi vậy chúng tôi tự phải cân nhắc thật kỹ mọi bước tiến trong hôn nhân. Mẹ chồng tôi chưa bao giờ nổi giận, bà ấy cho rằng sống vậy mới đúng, cha mẹ và con cái chỉ bên nhau trong một giai đoạn cuộc sống, người thực sự ở bên mình suốt đời chính là bạn đời của mình. Cô ta nói, mặt khác, vì cha mẹ chồng tôi chưa từng giúp đỡ chồng tôi quá nhiều, nên năng lực của chồng tôi được rèn luyện rất tốt, anh ấy cũng cực kỳ có trách nhiệm. Bản thân chồng tôi đã thấm nhuần tư tưởng hôn nhân từ ông bà và cha mẹ anh ấy, anh hoàn toàn tán thành quan điểm, bạn đời mới là người quan trọng nhất, đương nhiên anh ấy sẽ coi tôi là người quan trọng nhất, mọi chuyện đều lo lắng cho tôi trước tiên, tôi chưa bao giờ phải lo nghĩ chuyện tranh đoạt với mẹ anh ấy. Nhưng mẹ chồng tôi có yêu chúng tôi không? Tôi nghĩ bà ấy rất yêu chúng tôi, nhưng tình yêu của bà ấy không biểu hiện bằng sự can thiệp khống chế, mà biểu hiện bằng một hình thức cao cả hơn, mẹ chỉ chúc phúc cho các con, bản thân các con phải nỗ lực vun vén cho gia đình. Bởi thế tôi luôn cảm kích cha mẹ chồng của mình. Tôi cho rằng trong hạnh phúc của tôi và chồng, họ có công lao rất lớn. Rất nhiều phụ nữ đều nói, nếu muốn hôn nhân hạnh phúc, ngoài việc tìm được một người chồng tốt, còn phải tìm được một người mẹ chồng tốt. Tôi lại cho rằng, nếu muốn hôn nhân hạnh phúc,
Ngoài việc tìm được một người chồng tốt, còn phải xem hôn nhân của cha mẹ anh ấy có hạnh phúc hay không. Đây là yếu tố cực kỳ quan trọng quyết định hôn nhân của bạn có hạnh phúc hay không. Chúc các bạn đọc một ngày vui vẻ.